Ủa, ai để cái hộp ở cổng kìa? Ra xem nào. Hộp gì đấy? Hộp gì đấy? Ủa, ai để đây nhỉ? Tôm, mì tôm. Ủa, nhẹ nào. Nhẹ nào, nhẹ nào. Đi vào xem nó là cái gì nào. Ai để ở cổng? Đồ chơi. Máy bay này, một này. Biến hình. Ô tô. Thôi biến hình này, có robot này. Cái cổng. Máy trộn bê tông này. Đây là xe gì đây? Thưa các bạn, đây là xe gì nào? Hình như đúng rồi. Đây là xe cảnh sát. Tiếp theo, ui, xe gì to thế? Có lắp kìa. Đúng rồi. À, đây là xe đựng xăng. Đây, đổ xăng vào đây. Ôi, xe to chưa? Ai nhỉ? Ai để xe ở đây nhỉ? Xem nào, có bao nhiêu chiếc nào? 2, 4, 6 chiếc. Nào, chúng ta hãy xem từng chiếc một. Có cái gì đặc biệt nào?